Xin chào cả nhà. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn làm món mì Ý. Đầu tiên mình sẽ băm nhỏ phần thịt bò. Sau đó thì mình băm tỏi và cà chua thì cắt hạt lựu. Các bạn nhớ bỏ cái phần hạt ở bên trong quả cà chua ra để nó không ảnh hưởng đến dạ dày của mình. Tiếp đến là mình cắt hạt lựu phần hành tây. Mình cho vào phần thịt bò băm một chút muối và tiêu để ướp. Cái phần nước luộc mì thì cũng cho vào một chút muối và dầu ô liu. Phần thịt bò băm mình cũng cho vào thêm một chút dầu ô liu để nó không bị khô. Mì thì mình thường luộc khoảng 8 phút. Rồi bây giờ mình sẽ phi thơm tỏi. Tỏi thì các bạn phi thơm lúc nào nó thơm là được, đừng có để cháy quá. Rồi mình cho hành tây vào. Tiếp đến là cà chua và thịt bò. Nói chung là mình thấy món này làm khá là nhanh. Thỉnh thoảng các bạn nhớ kiểm tra mì nhé. Mì sau khi luộc xong thì mình đổ ra để cho nó ráo nước. Đấy, cho thêm thịt bò vào và thêm một chút nước với cả gói gia vị là mì Ý của Knorr. Mình thêm vào đây một chút nước nữa để làm nước sốt cho mì. Nếu các bạn không có thời gian thì các bạn có thể mua lọ nước sốt mì ở ngoài hàng. Vậy là mình đã làm xong rồi các bạn ạ. Đấy, rất là thơm và ngon. Và cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.